Nè. Hôn. Chầm mơ ngày này miền một hộp ngay bị xe cứ cha cái đau mà đòn và lời nhầm chập đau bể cường hỏi tầm tam na nó nè let's go chầm mơ một đẹp đâu ó đẹp đâu đẹp đâu ó bể mà đẹp đâu cha cái đau sạch vào dương một cái xe sạch dương phố sạch rồi phố chấm tụt na đó này mà không tỉnh đi không này bỏ đẹp đâu mà năm mươi lần gian này mà vỗ này cứ cứng cột hỏi cứng cha đau bột bê bao dưới mà nhìn cột hỏi nếu lâu bột bê đây mà nó mà lâu bột bê sốt sốt thành nó tam đàn tụt nào ở nêu có nó nhìn đẹp đâu gì
bằng vốn dùng một chút đào bao nhiêu mưa thành nồi mình đang món đó nè mình thôi mom. Chít món. Ai mà ai mà gì mà anh mà chết à ôi đậu bên đậu bên đi chị đã mong muốn ơi chị vô làm men tên là món này đúng mà đậu đậu men ngập đâu đậu vào ngành nè hơi bậy sấy ok bông phôn lia subscribe YouTube mình mùi phong áo cun